Xin chào, mình là Thạch Trang và như trên tiêu đề mọi người có thể nhìn thấy thì yes, I got a boob job. Bắt đầu từ hồi cấp 2, cấp 3 là mình đã bắt đầu nhận thấy là tại sao các bạn thì có mà mình thì không có. Mình vẫn nghĩ là ok, chắc là mình chậm hơn mọi người thôi, rồi sẽ đến lúc, rồi sẽ đến thời của mình mọi người không? Đấy, mình vẫn kiểu nghĩ thế, nghĩa là mình chỉ nhận thức được điều đấy thôi chứ mình không quá bận tâm, mình cứ mặc kệ nó. Nhưng mà đến khi mà mình 18 tuổi, học xong cấp 3, 18, 19 tuổi gì đấy thì mình bắt đầu nhận thức được là yes, có thể là nó sẽ không bao giờ đến với mình. Mình dần chấp nhận là ok, cơ thể mình là như thế và nó chỉ như thế mà thôi. Đấy. Nhưng mình vẫn có một cái hy vọng mong manh, kiểu lúc trước thì mình chắc chắn là ok rồi sẽ đến lúc nó đến đúng không? Nhưng bây giờ thì mình có một cái hy vọng mong manh là maybe là đến 20 tuổi hay là 22 tuổi gì đấy, khi mà cơ thể mình nó phát triển một cách toàn diện thì nó sẽ đến. Thế thì lúc đấy nó chỉ là một cái ý nghĩ thoáng qua trong đầu mình thôi, là mình muốn phẫu thuật thẩm mỹ, mà nó không phải là một cái ý nghĩ thật sự nghiêm túc cả. Mình không tìm hiểu, mình không gì hết, mình chỉ nghĩ là nếu như không có thì maybe mình sẽ kiểu mua nó. Đấy. Thế nhưng mà lúc đấy mình mới chỉ học cấp 3, bắt đầu vào đại học gì đấy, thế nên là mình chưa có tiền. Bố mẹ mình vẫn còn phải đang chu cấp cho mình đi ăn học các thứ ấy, thì mình cũng không muốn đòi hỏi một cái gì ngoài những cái đó cả. Nó chỉ là một cái ý nghĩ trong đầu thôi, chứ không phải là mình muốn làm ngay làm luôn. Đến khi mà mình 19 tuổi, 20 tuổi, 21 tuổi thì cái suy nghĩ đấy hàng năm hoặc là vài tháng một lần nó sẽ đến với mình. Kiểu như là những khi mà mình bắt đầu mặc đồ các thứ ấy mà mình kiểu bị thiếu cái đó, mình mặc đồ nó không được đẹp, cái chỗ mà để nó thiết kế để cái đấy thì nó lại không có cái đấy để mà để vào ở đấy. Thế nên là cảm thấy hơi bất tiện trong việc ăn mặc rồi các thứ. Thì những cái lúc như thế mình sẽ nghĩ đến chuyện là mình rất muốn làm nhưng mà nó vẫn chỉ là ý nghĩ trong đầu thôi nha mọi người. Mình vẫn nghĩ là một lúc nào đấy trong tương lai, mình luôn luôn nghĩ là mình vẫn còn bé, mình vẫn còn kiểu chưa đủ tuổi làm, hay là kiểu sớm quá. Mình rất kiên nhẫn, mình rất chill, mình cho nó một cơ hội để tự phát triển, tự thân vận động. Thế nhưng mà nó không thay đổi gì cả. Cho đến khi mình 22 tuổi thì mình chắc chắn với bản thân mình là mình rất muốn làm, nếu có cơ hội thì mình sẽ làm. Nhưng mà may mắn là mình cũng không bị kiểu như là bị tự ti hay là bị vật vã gì, hay là bị suy nghĩ quá nhiều về cái đó. Nó chỉ là một cái việc mà mình muốn làm, trong đầu mình nghĩ như thế thôi. Và cũng may mắn là cái dating life của mình nó chưa bao giờ bị ảnh hưởng bởi cái vấn đề đấy cả. Và mình cũng chưa bao giờ bị body shaming hay là bị bất cứ điều gì bất tiện từ phía bên ngoài tác động vào về cái vấn đề đấy. Bản thân mình thì mình cũng biết cách mặc đồ như nào, kiểu đẹp khoe xấu che, nên nó không phải là một cái vấn đề gì đấy quá to lớn cả. Mình không làm cái phẫu thuật này bởi vì là mình bị tự ti hay là mình bị tác động từ bên ngoài. Bởi vì đấy, như mình giải thích từ trước ấy, là nó chưa bao giờ là một cái vấn đề gì ảnh hưởng đến tâm lý của mình cả. Nó chỉ là một cái sự bất tiện nho nhỏ trong cuộc sống của mình thôi. Mình làm bởi vì là mình thích thế và mình có điều kiện để làm. Có một vài lý do khiến cho mình quyết định là mình sẽ làm. Đấy là thứ nhất, nó là một vài sự bất tiện nho nhỏ trong cái cuộc sống của mình. Nghĩa là khi mà mình mặc đồ, mình chọn đồ, nó sẽ bị hạn chế cái sự lựa chọn của mình hơn. Có một vài những cái kiểu quần áo nó sẽ không đẹp ở trên người mình, ví dụ như là khoét quá sâu hoặc là hở lưng, tại vì mình không thể mặc được, bởi vì mình phải mặc bra, luôn luôn mặc bra để cho kiểu nó có một chút dimension ấy mọi người, nó có một chút kiểu hình nhấp nhô cho ra dáng một người con gái ở đấy. Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là về cái việc mình cảm thấy như thế nào. Là mình không bị tự ti, mình vẫn cảm thấy xinh đẹp, mình vẫn cảm thấy đáng yêu, mình vẫn cảm thấy kiểu ok. Thế nhưng mà mình chưa bao giờ cảm thấy sexy mọi người. Kiểu cái từ đấy nó không thuộc về mình ấy, là mình không liên quan đến cái từ đấy cả ấy. Thế nên mình vẫn cảm thấy là mình thiếu một cái gì đấy. Một cái nữa đấy là mình rất thích boobies. Kiểu mình thấy rất là đẹp, rất là nữ tính, kiểu rất là đẹp ý. Thế nên là mình cũng muốn có nó cho mình. Thứ ba là mình đã nghĩ về nó đủ lâu rồi. Nó là một cái suy nghĩ đã theo mình từ khi mình còn 18 tuổi, suốt nhiều năm cho đến tận bây giờ. Khi mà mình 25 tuổi rồi, mình hoàn toàn đủ lớn và đủ nhận thức và suy nghĩ về nó đủ lâu và cảm thấy muốn nó đủ lâu để mình quyết định làm cái này. Bây giờ mình đã hoàn toàn độc lập về tài chính và tiền để chi trả cho boobies của mình, thì tại sao không, đúng không? Thêm một điều nữa đấy là cái đợt về Việt Nam vừa rồi cho đến thời điểm hiện tại là một cái quãng thời gian nghỉ dài nhất của mình trong suốt những năm qua. Thế nên là đây là một khoảng thời gian rất lý tưởng để mình phẫu thuật và nghỉ ngơi. Thế nên là mình đã làm
vào cái đợt vừa rồi về Việt Nam. Đó là lý do để mình quyết định phẫu thuật. Và về cái việc share cái này ở trên mạng với mọi người ấy, thì mình cũng nghĩ rất là lâu, mình không biết là có nên share không. Tại vì là vẫn có một số người kiểu không quá là thích cái ý tưởng này, không quá là chấp nhận được cái việc phẫu thuật thẩm mỹ này. Thế nên mình kiểu đằng nào mình cũng làm rồi ấy, mình không muốn nghe những lời đau lòng. Thế nhưng mà có rất nhiều bạn nhận ra được cái sự thay đổi của mình, và mọi người thật sự quan tâm đến cái chủ đề này và muốn mình share về cái quá trình của mình và những cái kiểu lưu ý các thứ mà bản thân mình rút ra. Thế nên là mình cũng muốn share, tại vì thực ra đây là một cái hành trình rất là thú vị và vui đối với mình. Thế nên là mình cũng muốn share với mọi người. Mình chỉ hy vọng là mọi người có thể vui cho cái niềm vui của mình. Còn cái việc mà mình làm thì mình không kiểu cổ suý mọi người hay nói là mọi người nếu mà ngực nhỏ thì phải đi làm đi thì mới được hạnh phúc, mới được vui. Thì không phải như thế, nó là tùy cái cảm nhận của mỗi người thôi. Còn đây là cảm nhận của cá nhân mình thôi. Ok, thì đấy là những cái lý do và cái mindset của mình khi mình bước vào cuộc phẫu thuật này. Và một chút disclaimer dành cho mọi người khi mọi người xem video này. Còn bây giờ thì bắt đầu thôi. Dạ vâng ạ. Em hiểu rồi. Ngày đầu tiên thì gọi là ngày kiểu tư vấn và thăm khám, xét nghiệm các thứ. Mình sẽ được tư vấn về size, về kiểu dáng, về chất liệu của túi và chọn ra cái phù hợp với mình. Xin chào, mình là Thầy Trang đang edit. Thì thỉnh thoảng mình sẽ nhảy vào đây, tại vì có nhiều khi mình đi thăm khám các thứ mình cũng không quay được nhiều cảnh để mà voice over với mọi người. Thế nên là mình sẽ nhảy vào đây để giải thích những thông tin mà mình nghĩ là cần thiết. Ở đấy, thì cái đoạn này, cái việc mà chọn túi, ngực implant các thứ ấy, mình đã tìm hiểu trên YouTube và Google rất là nhiều rồi. Và mình cũng đã có vài thông tin trong đầu mình rồi. Thế nhưng mà khi mình đến thăm khám thì mình vẫn nghe theo cái sự tư vấn của bác sĩ. Tại vì thứ nhất là mình tin tưởng bác sĩ, và thứ hai là bác sĩ đã làm rất nhiều ca rồi trên rất nhiều những cái hình dáng cơ thể khác nhau. Kiểu bác sĩ thẩm mỹ mà, mình tin tưởng vào cái gu thẩm mỹ của bác sĩ thẩm mỹ. Bác sĩ sẽ biết là cái dáng người như này với chiều cao cân nặng như thế này, vai như này thì kiểu sẽ chọn cái túi nào với cái size nào là hợp lý. Khi bác sĩ tư vấn và giải thích cái lý do các thứ ấy thì mình thấy là nó cũng rất là hợp ý với mình. Bác sĩ nói là thứ nhất là dáng mình là dáng người nhỏ, vai cũng nhỏ, cái khung xương rất là nhỏ, thế nên là mình không thể chọn một cái túi kiểu quá lớn được, nó kiểu chỉ vừa phải thôi. Và đúng là ý muốn của mình cũng là như thế, mình không muốn chà bá lửa lên. Mình chỉ muốn là có ngực là được rồi, chứ không cần phải là to gì cả, kiểu có và nó hài hòa với cơ thể của mình, như thế là ok rồi. Thì bác sĩ nói rất đúng ý mình, thế nên là mình ok. Thứ hai nữa là về cái chất liệu của túi thì mình có tìm hiểu trên Google là có một vài loại túi ngực texture implant thì là nó có khả năng gây ung thư cao hơn những chiếc túi các cái chất liệu khác. Thì mình có hỏi bác sĩ về cái concern, về cái lo lắng này của mình. Bác sĩ có giải thích cho mình là có cái loại túi đó và nó có gây ung thư, thế nhưng mà nó đã bị thu hồi rồi, và cái loại túi mà bác sĩ đang dùng ở trong bệnh viện này thì không phải là cái loại túi đó. Bác sĩ cũng có phân tích cái sự khác nhau giữa cái túi mà nó smooth và cái túi mà nó có texture thì nó khác nhau như thế nào. Nói chung là cái đấy mọi người phải đi nghe tư vấn nữa, chứ mình không thể nào mình kiểu tua lại như một cuộn băng được, kiểu nó không chính xác ấy, thế nên là mình sẽ không nói. Cuối cùng là mình chọn cái texture implant. Mình sẽ để thông tin túi ngực của mình ở đây cho mọi người xem nha. Thì đấy chỉ là để tham khảo thôi, như tư vấn của bác sĩ thì nó phù hợp với cơ thể của mình chứ chắc nó phù hợp với bạn, thế nên là mình cứ để đây cho mọi người tham khảo thôi, chứ không phải là cái này là cái tốt nhất hay gì cả. Đó. Và có một cái lưu ý nữa, đấy là trong cái khoảng thời gian tư vấn này thì mọi người muốn hỏi cái gì mọi người phải hỏi hết, hỏi toàn bộ, đừng có sợ kiểu như là mình hỏi thế có bị đần không nhở, kiểu đấy đừng, mọi người cứ hỏi đi, cứ hỏi thoải mái. Tất cả những cái rủi ro, tất cả những cái gì mà mọi người lo lắng mọi người phải hỏi hết. Thì mình mới kiểu suy nghĩ, mình mới kiểu cân đong đo đếm xem là có thật sự muốn làm hay không. Và khi mọi người đã chốt là muốn làm rồi thì mọi người sẽ được mang đi khám, xét nghiệm các thứ để xem cái cơ thể này có đủ sức khỏe để thực hiện phẫu thuật hay không. Và nếu như đủ sức khỏe thì mọi người sẽ được đặt lịch vào phẫu thuật. Hello mọi người, mình đã đi khám về rồi đấy. Và mình đã quyết định là mình sẽ làm vào ngày mai. Thì hôm nay sau khi mà đi nghe tư vấn về kiểu được cầm các cái túi các thứ, xong rồi hỏi bác sĩ, có rất nhiều những cái tin đồn ở trên mạng, xong rồi có nhiều thứ mình đọc không mình cảm thấy rất lo lắng ấy, thì mình hỏi bác sĩ, xong bác sĩ giải đáp các thứ cho mình. Rồi mình còn được gặp bác sĩ sẽ gây mê cho mình nữa. Nói chung là hai bác sĩ rất là đáng yêu và rất là kiểu là cho mình có cảm giác thoải mái. Bởi vì mọi người biết là có nhiều chỗ người ta tư vấn theo kiểu như là người ta bán hàng cho mình ấy mọi người. Nhưng mà mình đến hôm nay thì mình được gặp bác sĩ, xong rồi bác sĩ ngồi nói chuyện với mình, xong rồi mình cũng hỏi về những cái risk các thứ, những cái điều mình lo lắng, xong bác sĩ giải đáp.
khám rất là cẩn thận, rồi còn siêu âm, rồi còn chụp X-quang, rất nhiều thứ nữa. Thế nên là mình cảm thấy khá là ok. You left the kitchen light on and it's 2 to go there. It's better in your arms. Hold me when I'm scared. Will I be safe if I find a way to keep us both like this? 'Cause I can't imagine being away. Bây giờ là hơn 7 giờ tối và mình vừa mới xong hết việc xong, photoshoot các thứ. Mình không ngờ là mình kiểu làm xong kịp được trước tối ngày hôm nay. Bây giờ thì mẹ mình đang nấu cơm để mình ăn bữa cuối cùng, tại vì sau 10 giờ tối là mình sẽ không được ăn nữa. Thì bây giờ mình sẽ mang quần áo đi giặt. Mình phải giặt cái bộ quần áo này tại vì mình chỉ có một bộ quần áo này duy nhất là kiểu pyjama ấy, mà bác sĩ bảo là phải mặc quần áo như này để dễ kiểu cởi ra cởi vào, kiểu đóng cúc các thứ nó sẽ dễ hơn là cái chui đầu. Với cả mình sẽ phải đi tắm rửa, gội đầu các thứ thật sạch, bởi vì mình nghĩ là những ngày sau, kiểu 1-2 ngày sau mình sẽ không thể nào mà giơ tay lên để kiểu gội đầu được ấy. Thế nên là mình sẽ gội đầu, tắm rửa thật sạch ngay bây giờ. Yes, ok, bắt đầu thôi. Mình đã tắm rửa sạch sẽ, sẵn sàng rồi. Mình không phải cảm thấy như nào cho đến thời điểm hiện tại thì mình vẫn cảm thấy rất là kiểu háo hức ấy mọi người. Mình rất háo hức. Nhưng mà kiểu tại vì từ trước đến nay mình xỏ khuyên hay là mình xăm hay là mình xỏ khuyên rốn các thứ mình đều kiểu không cảm thấy đau lắm ấy, kiểu mình chịu đau rất là, mình có một cái gọi là khả năng chịu đau khá là tốt. Đấy, xong rồi là từ bé đến lớn những cái vết thương hay là đấy, ví dụ mình xỏ khuyên rốn hay là xỏ khuyên tai hay là làm gì thì nó cũng lành rất là nhanh và nó rất là sạch sẽ, nó trộm vía là nó không có vấn đề gì cả. Thế nên là mình hy vọng, mình kiểu cũng khá là tự tin, hy vọng là lần này nó cũng được như thế. Mặc dù cái này nó kiểu to hơn rất là nhiều, cái cuộc phẫu thuật này nó to hơn rất nhiều, nó kiểu nghiêm trọng hơn, nó kiểu hoành tráng hơn rất nhiều. Thế nên là mình không biết là kiểu mình sẽ cảm thấy như nào sau đấy ấy. Tại vì mình chưa bao giờ đi phẫu thuật cái gì cả, chưa bao giờ làm những cái gì mà kiểu đấy dao kéo các thứ, nên mình không biết là sau đấy nó sẽ có một cái cảm giác như nào, cái sự khó chịu hay là cái sự đau nó sẽ đến một cái mức độ như nào, mình kiểu không tưởng tượng ra được ấy mọi người. Thế nên là mình cũng khá là lo lắng về chuyện đấy, nhưng mà mình nghĩ là sẽ ok thôi. Ok, see you tomorrow morning. Mọi người
Tại vì ngày hôm qua đã thăm khám, xét nghiệm mọi thứ ok rồi, thế nên là hôm nay mình chỉ phải đến bệnh viện đúng giờ để thực hiện phẫu thuật thôi. Mọi người, có một cái điều rất là trớ trêu, mình không biết nữa, mình nghĩ là bình thường thì mình sẽ rất vui, rất hạnh phúc, nhưng mà cái trong trường hợp này nó rất trớ trêu, đấy là mình gặp các bạn xem video của mình, gặp cá của mình ở khắp mọi nơi luôn mọi người. Nghĩa là mình vẫn luôn luôn nghĩ là các bạn xem video của mình là các bạn học sinh, sinh viên thì sẽ chỉ gặp ở các trường học hay như nào đấy thôi, tại mình không ở Việt Nam mà. Thế nhưng mà khi về Việt Nam mình kiểu đi vào đâu, mình mua đồ cái gì mình cũng gặp những người mà xem video của mình, thấy rất là vui. Thế nhưng khi mà mình đi phẫu thuật thẩm mỹ, mình không nghĩ là mình sẽ gặp các bạn xem video của mình ở đấy. Thế nhưng mà đấy, như mọi người xem, mình bước vào sảnh một phát là đã có người, kiểu cái bạn nhân viên ở sảnh bạn ấy nhận ra mình rồi. Thế xong rồi mình nghĩ là ok, chắc là chỉ có bạn này thôi ha, kiểu không thể nào mà trùng hợp, không thể nào mà kiểu như thế được. Lên trên mình làm hồ sơ rồi mình đi xét nghiệm các thứ, mọi thứ rất ok, không ai biết mình là ai cả, mình cảm thấy rất ok. Nhưng cho đến ngày mà mình vào phẫu thuật mọi người ạ, nghĩa là cái phòng phẫu thuật nó đã ở một cái tầng riêng biệt và kiểu cách ly và tất cả mọi thứ rồi. Ở đấy chỉ có những bác sĩ và y tá mặc đồ kiểu vô trùng rồi các thứ, nói chung là rất là private. Thế sao mình vào đấy thì không, đấy là ngày phẫu thuật của mình, thì bác sĩ vẽ lên người mình để tí nữa phẫu thuật đúng không? Bác sĩ vẽ các thứ xong, bác sĩ tư vấn các thứ xong thì bác sĩ bảo mình là nằm xuống cái giường đấy để chuẩn bị phẫu thuật. Thì sẽ có y tá kiểu đỡ mình nằm xuống, mặc dù lúc đấy mình cũng vẫn ok, mình tự nằm được, nhưng mà kiểu có y tá đứng xung quanh ấy. Thì có bạn y tá, bạn ấy tiến đến chỗ mình, lúc đấy mình không mặc đồ nhá, bạn ấy tiến đến chỗ mình, xong bạn ấy ghé vào tai mình, bạn bảo là chị có phải là Thành Trang không ạ? Xong mình kiểu không phải như thế này, trời ơi không. Thế là kiểu một cái trường hợp, một cái tình huống nó kiểu rất kỳ lạ, một cú sốc tâm lý trước khi vào phẫu thuật, mọi người hiểu không? Mình lúc đấy mình kiểu mình như một con cá nằm trên thớt, mình không thể nào làm gì được khác cả. Mình kiểu mình không biết nên cười nên khóc cái lúc đấy nữa. Kiểu mình không mặc đồ ấy mọi người. Xong đến có một bạn xem video của mình, người ta xem mình ở trên mạng như này như kia, xong rồi nhìn thấy mình ở đấy kiểu như một con thạch sùng kiểu con yêu. Biết hát tôi này là ổn định, đang ổn định. Yes. Hello mọi người, lại là mình đây. Bây giờ là 2 giờ 15 phút sáng ở Đức nên trông mình hơi mệt mỏi, mọi người thông cảm nha. Thì trước khi phẫu thuật mình có nhờ mẹ mình là nếu mà có lúc nào thuận tiện thì mẹ có thể kiểu quay giúp con một chút. Thế nên là mẹ mình đã quay một vài video clip rồi ra cả bây giờ mình sẽ nhảy vào để dẫn chuyện. Thì cuộc phẫu thuật của mình kéo dài 1 tiếng rưỡi. Sau 1 tiếng rưỡi phẫu thuật xong thì mình sẽ được đẩy vào phòng hồi sức để chờ tỉnh thuốc mê. Bác sĩ căn là 1 tiếng rưỡi nữa là mình sẽ tỉnh, tức là mình sẽ hôn mê trong vòng 3 tiếng. Ở đó thì nằm trong đấy bác sĩ theo dõi các chỉ số các thứ. Xong rồi đúng 12 giờ, mình phẫu thuật từ 9 giờ đến đúng 12 giờ là mình tỉnh thuốc mê dần. Thế xong rồi là mọi chỉ số rất là ổn, thế nên là mình được đẩy xuống dưới phòng bệnh để lưu trú ở dưới đó. Thì cái thuốc mê nó hay lắm mọi người. Kiểu như là nó không có một cảm giác như là mình đã ngủ một giấc ngủ dài 3 tiếng, mà nó có một cảm giác như kiểu là nhắm mắt xong mở mắt ra là xong rồi ấy. Kiểu lúc mới tỉnh dậy, lúc đấy cảm giác cũng rất kỳ lạ. Tại vì não mình và cơ thể của mình nó vẫn chưa hiểu chuyện gì xảy ra cả. Thế nên là mình kiểu mình cứ sao khó chịu nhở, kiểu thế. Nhưng mình cũng không biết là kiểu nó không ý thức được hoàn toàn. Đấy là lần đầu tiên tỉnh dậy. Xong rồi là mình lại ngủ tiếp. Sau một lúc sau nữa mình tỉnh dậy thì mình ý thức được nhiều hơn. Nghĩa là sau cứ mỗi lần tỉnh dậy mình lại ý thức được nhiều hơn một chút. Thế xong rồi đến đúng 12 giờ hay 12 giờ hơn gì đấy thì mình được đẩy xuống dưới phòng bệnh. Là lúc đấy mình đã tỉnh hẳn rồi. Và mình được ngồi xe lăn như này đi vào thang máy, xong rồi đi xuống, xong rồi đi vào phòng bệnh kiểu thế. Thì đến lần đầu tiên mình phải tự vận động. Nghĩa là mình phải tự đứng lên để ngồi xuống xe lăn, và mình phải tự đứng lên để ngồi lên trên giường của mình. Nó không đau mọi người, nó không đau, nhưng mà nó khó chịu, nó hơi tức, nó tức ngực, rồi nó hơi đau kiểu ê ẩm vùng vai với lưng của mình ấy. Mình nghĩ là tại vì mình nằm một tư thế nằm cứng đờ trong phòng lâu quá thì nó đau mỏi và nhức là chuyện bình thường.
Thế nhưng mà lúc đấy thì kiểu thuốc giảm đau vẫn có rất nhiều, nên là mình không hề đau một chút nào đâu mọi người. Mình không hề đau, mình chỉ có một cái sự khó chịu thôi. Thế xong rồi ngồi lên trên giường, nói chung là mọi thứ nó rất là slow motion. Mình kiểu rất chậm, mọi thứ làm việc rất chậm. Nhưng mà ngoài cái việc rất chậm và nó hơi khó chịu một chút đấy thì mọi thứ nó đều ok. Sau mình nằm lên giường, thì cái giường đấy nó là một cái giường mà kiểu tự động, cái lưng nó tự động dựng lên và nằm xuống ấy mọi người. Thì các chị y tá sẽ dựng cái lưng dựng thẳng lên như này để mình ngồi dựa lưng vào đây. Xong rồi cái giường nó tự động nó nằm xuống, chứ mình không tự nằm xuống được nha. Tại vì lúc mà mình ngồi dậy từ giường và nằm xuống giường là mình phải cần dùng đến, mình nghĩ là mình phải cần dùng đến những cái cơ lưng, cơ ngực, nói chung là toàn bộ cơ bụng các thứ, cái phần thân trên này. Và lúc đấy thì kiểu nó vừa mới phẫu thuật xong, vừa mới bóc tách các thứ xong, nó rất là đau. Thế nên là mình không thể nào mà tự ngồi dậy hoặc là tự nằm xuống được, nên phải có cái giường đấy. Ngồi lên và nằm xuống ấy, nó là cái lúc khó chịu nhất. Và kể cả khi có cái giường đấy rồi ấy, mình vẫn không thể nào mà hoàn toàn tự nằm xuống và ngồi lên được với chỉ cái giường đấy, vẫn phải có người đỡ. Ví dụ cái lưng giường nó như thế này, thì để mà dựa từ đây vào cái lưng giường ấy, kiểu chỉ có một đoạn kiểu 3cm thôi ấy, cũng phải có người đỡ ở lưng, đỡ ở cổ thì mới nằm xuống được. Nói chung là hoàn toàn coi như là liệt phần thân trên luôn ý, không sử dụng được các cái cơ các thứ để mà vận động các thứ. Và như mọi người thấy ở trong video ấy, là cái vai của mình nó như này, kiểu mình lúc nào cũng gồng lên như này, vì nó có một như kiểu mình đeo ba lô ấy mọi người, kiểu có một cái vật gì đấy mới. Thế nên là mình không ý thức được là cái dáng mình nó như thế đâu nha, nhưng mà mình kiểu vai mình cứ gồng lên như này, thế nên là mình rất mỏi vai, rất mỏi lưng. Xong rồi mình đặt xuống một cái thì là mình lại ngủ tiếp luôn. Mình ngủ tiếp từ 12 giờ đến 2 giờ chiều. Hello mọi người, bây giờ là hơn 2 giờ chiều sau khi mình phẫu thuật. Bây giờ mình mới kiểu tỉnh ngủ ấy, tại vì lúc trước mình ngủ cho đỡ đau ấy mọi người. Mình đang phải giơ tay lên để quay cái này, tiêm giảm đau rồi ngủ, tiêm giảm đau rồi ngủ. Xong đến bây giờ mình tỉnh dậy hẳn rồi thì mình cảm thấy rất thoải mái, thậm chí mình có thể nhấc tay lên để mình quay cái này. Đấy là update cho mọi người sau khi mình phẫu thuật xong. Hẹn gặp lại mọi người, chẳng biết nữa, một lúc nào đấy mình lại có update gì đó mới. Đi nha. Xong rồi mình lại tiếp tục ngủ từ 2 giờ chiều đến 5 giờ chiều. Mình tỉnh dậy thì kiểu các chị y tá mới vào hỏi mình xem là mình có muốn ngồi dậy không, mình có muốn đi vệ sinh không, mình có muốn ăn gì không. Nhưng mà lúc đấy thì mình vẫn cảm thấy hơi khó chịu, hơi kiểu nôn nao á mọi người. Thế nên là mình chưa muốn ăn gì cả. Việc ăn đấy mọi người thì mình không nên kiểu ngủ dậy xong rồi ngay lập tức uống một cốc nước vào hay là kiểu làm gì cả. Mình phải từ từ thôi, nếu không mình sẽ bị buồn nôn ấy. Kiểu ví dụ mà mình hắt gì hay là mình ho thôi nó cũng đau ấy mọi người. Thế nên là mọi người tưởng tượng nếu mà mình mà buồn nôn thì nó sẽ còn đau đến mức nào. Thế nên là mọi người phải ăn uống thật là từ từ thôi. Nghĩa là mình uống một chút nước trước này, mình uống kiểu một thìa nước hay là gì đấy, cứ từ từ để xem là cơ thể mình cảm thấy như nào, chứ đừng kiểu ngay lập tức ngủ dậy xong rồi ăn một đống vào, hay là kiểu ăn một miếng cái gì đấy thật to vào, thì nó sẽ dễ bị buồn nôn và sẽ dễ gây ra những cảm giác rất khó chịu. Đó là việc ăn uống. Khoảng 6-7 giờ gì đấy là mình bắt đầu ngồi dậy và mình đi lại rồi. Tại vì các chị y tá bảo mình là nếu như ngày đầu tiên mà mình có thể vận động được càng nhiều, lúc đấy mình có gắn 2 cái ống để dẫn dịch từ trong cái vết thương ra ngoài mọi người, thì nếu như mình vận động càng nhiều, dẫn được thật nhiều dịch ra thì cái dịch nó sẽ không ứ đọng ở trong cái vết thương đấy, và nó sẽ không gây sưng, gây phù nề trong những ngày tiếp theo. Thì nó sẽ nhanh khỏi hơn và nó sẽ nhanh lành cái vết thương hơn. Mình sẽ không bị quá là đau đớn, khó chịu trong những ngày tiếp theo nữa. Thế nên là ngày đầu tiên mình rất là cố gắng. Tầm 6-7 giờ gì đấy mình đứng dậy và mình đi lại. Mình đi lại trong phòng đầu tiên này, mình lên mình ngủ tiếp. Nói chung là cái ngày đầu tiên của mình nó chỉ gói gọn trong việc là ngủ này, tỉnh dậy thì vận động, xong rồi ăn uống một chút gì đó nhẹ nhàng, xong rồi lại ngủ. Rồi đến đêm, mọi người, đêm 3 giờ đêm mình tỉnh dậy, tại vì mình đau cơ, đau vai, rồi nói chung là đau nhức toàn thân. Xong rồi mình bảo mẹ mình cho mình đứng dậy đi lại tiếp. Thì mình kiểu đi khắp cái bệnh viện đấy như một bóng ma, kiểu đi từ từ ở ngoài hành lang. Nhưng mà ai gặp mình chắc là sợ lắm.
Đấy, mỗi lần mà mình đi lại xong ấy mọi người, thì mình thấy là cái dịch nó ra được nhiều, xong mình kiểu mình rất sung sướng, như kiểu mình đã đạt được thành tựu gì đấy. Xong mình lại lên, mình lại ngủ tiếp. Mình không thể nào mà ngủ một giấc quá dài được, tại vì nó đau ấy mọi người. Thì đấy là cái khó chịu duy nhất thôi, chứ không phải là kiểu đau cái vết thương mọi người, mà nó đau nhức ê ẩm cái người thôi ấy. Hello mọi người. Nhìn tay mình này, tay mình kiểu béo ị, nó cứ phù lên ấy. Tại vì mình cắm kim tiêm để truyền dịch. Hôm nay là ngày thứ 2 rồi và mình đã được mặc đồ của mình. Mình có thể xuất viện ngày hôm nay thì mình đã tháo ống gọi là gì, dẫn dịch ra ngoài và tháo kim tiêm truyền dịch ở đây. Thì mình là một người tự do. Mình sắp được đi ra ngoài rồi. Đây. You should hurry home. Hello mọi người, mình là Trang edit của ngày 2. Thì mình sẽ kể tiếp câu chuyện. Bây giờ là sang đến ngày thứ 3 ra phẫu thuật. Ngày thứ 3 phẫu thuật thì có 2 cái điểm highlight chính ở trong ngày. Thứ nhất là cái ngày thứ 3 này, nhiều thứ quá. Đây, cái ngày thứ 3 này là cái ngày mà nó đau nhất, nó nhức mỏi người nhất luôn. Tại vì là mình giữ cái tư thế đấy quá lâu rồi. Thế nên là hôm đấy buổi sáng mẹ mình phải mời một cái người kiểu như là massage về cái homestay của mình, để massage cái lưng và cổ, vai gáy các thứ cho mình. Thì người ta massage kiểu rất là basic cơ bản thôi. Thế nhưng mà trời ơi, nó kiểu căng cứng, mà bây giờ nó được giãn hết ra ấy mọi người. Mình giảm đau đến 90% luôn. Kiểu như là lúc sáng ngủ dậy mình cảm thấy tồi tệ kinh khủng. Thế nhưng mà sau khi mà được massage tầm 1 tiếng xong ấy, mình cảm thấy là thật là khỏe khoắn, mình có thể làm tất cả mọi thứ mình đã hồi phục rồi, kiểu thế. Thế nên là nếu mà mọi người có định làm phẫu thuật thì mình nghĩ là mọi người nên đi massage, hoặc là nên thuê chuyên viên massage để massage người cho mình. Cá nhân mình thấy là cái sự đau nó không đến từ cái vết thương, mà nó đến từ cái việc căng cứng cơ, cổ, vai, gáy. Mình không vận động được cái phần thân trên. Thế nên là sau khi mà được massage ra rồi, hết đau rồi mọi người, giảm đến 90% luôn. Cái highlight thứ hai là một cái mình không ngờ tới nha mọi người. Một cái mình không ngờ tới, mình đi gội đầu, drama gội đầu. Đấy là, thực ra cái này không liên quan đến làm ngực, thế nên mình sẽ chỉ kể qua thôi. Còn nếu mọi người muốn kể chi tiết từng tiết gây cấn của nó thì chắc là mình sẽ kể trên TikTok nha. Mình đi gội đầu, mình chỉ expect là ngồi đấy tầm, không phải ở đấy tầm 1 tiếng. Gội xong thì đi về thôi để còn nghỉ ngơi. Tại vì hôm đấy mình cảm thấy khá là ổn, mình cảm thấy có thể đi gội đầu được. Thế xong rồi mình đi gội đầu thì mình cứ nghĩ là các thợ làm tóc ở Việt Nam thì ai mà chẳng biết gội đầu, đúng không? Gội đầu là một cái rất cơ bản. Thế nhưng mà không, cái tiệm này nó gội cho cái đầu mình nó rối tung rối mù lên, kiểu rối 3 cái cục ở sau đầu của mình. Nó rối như kiểu là cuộn chỉ mà mọi người bới hết ra, xong rồi mọi người vo nó lại, kiểu vo điên khùng lại ấy, rối chặt vào ấy, chứ không phải là chỉ rối bình thường mà nó rối một cục chặt vào như này, không thể gỡ được. Mà không phải 1 mà là 3 cục quanh cái đầu của mình. Tức là theo những cái chị mà gội đầu cho mình ấy, là chị đòi cắt tóc của mình đi. Xong rồi mình sợ quá, thế là mình phải gọi bạn của mình đến. Xong rồi bọn mình kiểu chạy qua một cái tiệm khác. Thực ra cái tiệm mà lúc đầu mình đến nó là một cái tiệm kiểu cũng nhỏ nhỏ thôi, tại vì mình tìm cái chỗ nào gần nhà mình để mình gội thôi, tìm một chỗ gần nhất để cho đỡ mệt. Thế nhưng mà cuối cùng là cái chuyến gội đầu của mình nó kéo dài 8 tiếng. Để khắc phục cái hậu quả đấy, của cái việc là mình tìm một chỗ ở gần nhà, xong mình kiểu không biết trình độ của thợ như nào. Tại vì mình cũng không biết là gội đầu nó lại khó đến như thế mọi người. Xong bạn mình đến cứu mình và bạn mình đưa mình sang một cái salon khác tên là Chí Tâm. Thì cái salon này rất nổi tiếng ở Sài Gòn, chuyên làm cho celeb. Bạn mình giới thiệu với mình như thế. Nên mình đến mình cũng nghĩ là chắc là ở đấy mọi người làm cho celeb thì chắc là mọi người kiểu đông khách và bận lắm ấy. Mình không biết là người ta có chỗ cho mình không, và nếu mà có chỗ cho mình thì người ta có kiểu đủ thời gian để mà ngồi gỡ cái đầu cho mình không. Mình rất là lo lắng cái chuyện đấy. Thế nhưng mà mình đến đấy mọi người, trời ơi, cả cái tiệm người ta xô ra, người ta kiểu xem cái quả đầu độc lạ Bình Dương của mình. Kiểu tất cả thợ làm tóc ở đấy kiểu nhìn mình, xong kiểu mọi người đều muốn ra gỡ thử xem là kiểu tay nghề của tôi có gỡ được không ấy. Mình cảm thấy như thế.
mọi người xúm quanh cái đầu của mình luôn, mỗi người gỡ một chút. Nhưng mà xong rồi anh mà chuyên nối ở đấy, anh ấy bảo với mình là vô vọng lắm, nhưng mà có khi phải cắt, mà không phải cắt là cắt cái mối nối đâu, mà là cắt tóc thật của mình ý. Mà cái mối nối nó ở sát cái chân tóc mọi người, tức là mình cạo đầu ấy, cạo đầu cua ấy. Lúc đấy kiểu mình sợ đến mức mà mình sợ và mình mệt nữa, cái mặt của mình nó đỏ bừng lên luôn. Mình căng thẳng vô cùng luôn ý. Anh Trí Tâm, anh ấy rất là kiểu cực kỳ gọi là đáng yêu và gentle. Anh ấy bảo với các anh chị thợ làm tóc ở đấy là thì mình cố gắng hết sức. Bây giờ chúng mình sẽ cố gắng hết sức. Anh ấy chỉ cách làm thế nào để cho nó dễ gỡ hơn. Thì mọi người cũng bắt đầu làm, xong rồi gỡ ra được từng tí một. Xong rồi chỉ gỡ được đến một cái mức để có thể cắt cái mối nối và tuột cái mối nối ra khỏi cái tóc thật của mình thôi. Thì lúc đấy mình đã kiểu ơn trời ơn đất lắm rồi. Mình chỉ hy vọng là người ta không cắt tóc thật của mình thôi. Và cái điều đấy nó đã thành sự thật mọi người. Xong cuối cùng là gỡ hết mối nối ra và phải nối lại nguyên cái đầu của mình ở phía trên này. Thế nên là cái đầu của mình nó mới có kiểu 2-3 loại mối nối là như thế. Đấy là cái drama làm tóc kéo dài 8 tiếng của mình. Vốn của mình rất nhiều sức lực và neuron thần kinh kiểu căng thẳng các thứ. Đấy thì đấy là hai cái highlight lớn nhất của ngày thứ 3 phẫu thuật trong nhật ký Sài Gòn của Thạch Trang. Mọi người thấy thì ngày thứ 4 sau phẫu thuật là trông mình đã có sức sống trở lại rồi. Và hôm đó thì mình đến bệnh viện lần đầu tiên để thay băng và rửa vết thương. Sau đó thì cứ cách một ngày mình sẽ đến để vệ sinh vết thương một lần. Và ở nhà thì mình không cần phải làm gì nhiều cả, mình chỉ cần lau người, vệ sinh cá nhân bình thường và không được để vết thương dính nước. Thế nên là mình cũng không được kiểu như là dội nước tắm ấy, mình chỉ được lau người thôi. Sau đó buổi chiều thì mình đi shopping nhẹ nhàng để chuẩn bị cho cái buổi photoshoot sắp tới của mình. Đó thì chỉ vận động nhẹ nhàng thôi và mình di chuyển hoàn toàn là bằng taxi để tránh vết thương nó kiểu bị đụng chạm hay là đi nó bị sóc nhiều quá ấy. Hôm qua hôm kia gì đấy mình đã tự làm được rồi. Thì khi mà mình nằm xuống ấy, mình sẽ phải bám vào chân của mình như này. Thế xong rồi là mình sẽ kiểu nằm xuống như này. Trời, nằm cao cơ. Đây nói chung là như này. Xong rồi khi mà mình ngủ dậy mình cũng sẽ phải bám vào cái chân của mình như này. Rồi ngồi dần dậy. Rất được. Tôi đã là một người tự do. Tôi đã có thể tự làm hết mọi thứ. Về chế độ ăn uống thì nói chung là phải kiêng rất nhiều thứ. Thế nên là tóm gọn lại mình chỉ ăn thịt lợn thôi. Mình ăn tất cả những cái gì của con lợn có thể ăn được thì mình sẽ ăn. Còn lại bò, gà, cá, hải sản các thứ là bỏ hết. Đó, trong vòng 1 tháng đầu tiên, ít nhất là 1 tháng đầu tiên. Từ ngày thứ 5 trở đi thì mình thấy mọi thứ đơn giản hơn rất là nhiều. Mọi người chỉ cần nhớ chế độ ăn uống, kiêng khem đầy đủ, mặc áo cố định 24/7, trừ lúc nào vệ sinh cá nhân mới được cởi ra thôi. Và đi đến bệnh viện cách 1 ngày 1 lần để rửa vết thương. Thế là xong. Moshi. Thở xem sung lên đầu. Xem sung mơ. Trong khoảng thời gian 2 tuần chờ đợi bình phục ở Sài Gòn để có thể bay ra Hà Nội thì mình đã trải nghiệm rất nhiều thứ ở Sài Gòn. Mình đi làm, mình đi chơi, mình ăn pizza 4P, mình ăn mì cay, mì siêu cay. I switch my Nikes for my chucks. I switch my Nikes for my chucks. Oh yeah, I switch my Nikes for my chucks.
Y'all wanna know what my first love was? I had a skateboard with some tightened up trucks. I learned to switch, flip, big spin. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn mọi người. Trời ơi, không quay kịp. Oh my god, happy birthday girl. Năm nay thì có một trải nghiệm mới lạ nữa, đấy là mình đón sinh nhật ở trong Sài Gòn. Buổi sáng thì mình tranh thủ đi chụp một bộ ảnh sinh nhật để kỷ niệm. Thế xong rồi buổi chiều thì mình có một cái coffee date với cá của mình. Mình chỉ kiểu nhắn lúc 10 giờ sáng hay sao ấy, mình nhắn ở trên Instagram là ê, tôi ở cà phê này, có bạn nào ra ngồi cà phê không? Xong rồi kiểu mọi người ra đông dã man, mình rất là bất ngờ. Và mình rất là vui khi mà đông người đến coffee date của mình như thế. Và mặc dù cái này nó rất random, thế nhưng mà mọi người vẫn mang quà đến cho mình. Trời ơi, cảm ơn mọi người rất nhiều. I love you. Backseat, fell asleep right next to me. Memories come twist and bend, like the hills that came and went. Patterns pass on the wheel, color bands with the sun. Rất nhiều những kỷ niệm khác nữa ở Sài Gòn. Thế nhưng mà nếu mình cho hết vào đây thì nó sẽ lạc đề mất, cái video này sẽ dài 8 mét. Thế nên là mình sẽ dừng lại ở đây nhé. Chúng mình quay lại với chủ đề chính, nâng ngực. Hello mọi người, update thì hôm nay là lần đầu tiên mình được tắm sau khi phẫu thuật. Hôm nay là ngày 26 rồi, mình phẫu thuật vào ngày mùng 10. Cho đến bây giờ là 16 ngày, hơn 2 tuần. Kiểu như thực ra vẫn lau người, vẫn các thứ sạch sẽ mọi người yên tâm. Nhưng mà kiểu đây là đầu tiên được thực sự kiểu dội nước tắm các thứ ấy, là sảng khoái. Ngày mai là mình bay trở lại Đức rồi, nên chắc cái update tiếp theo sẽ là ở bên Đức. Nhưng mà mở máy quay tại vì mình phải unboxing iPhone. Cái này mình muốn mua từ lúc mà nó bắt đầu ra rồi á, nhưng mà mình bị lỡ mất cái đợt pre-order. Xong rồi sau đấy ở bên Đức thì mỗi lần mình nhấn order là nó sẽ hiện ra là 2 tháng sau mới ship. Thế nên mình kiểu mình bị nản ấy. Thế nên là mình vẫn chưa mua. Bây giờ thì mình mua ở Việt Nam kiểu chỉ cần kiểu quyết định mua một phát là nó ship đến nhà luôn ấy. Nhanh dã man. Nào unbox nhé. Ta-da. Wow, siêu to khổng lồ. Thích quá. Quay trở lại với việc update thì sau 16 ngày mình cảm thấy hoàn toàn thoải mái bình thường, không có bất cứ vấn đề gì cả, không có đau, không có gì nữa. Bây giờ nó chỉ là hai cái vết thương kiểu nhỏ xíu thôi ấy. Và mình bôi thuốc chống sẹo rồi. Lúc trước thì mình xịt cái thuốc lành vết thương nhanh, bây giờ thì mình chuyển qua bôi thuốc chống sẹo được 2 ngày rồi. Một sáng bôi một lần, chiều bôi một lần. Và mình cảm thấy rất là thoải mái, không có vấn đề gì hết. Trộm vía là mọi thứ của cuộc phẫu thuật này nó kiểu đi theo y như là trong một cái textbook ấy mọi người. Mọi thứ nó đều kiểu suôn sẻ, không có vấn đề gì hết. Trộm vía. Ok, bây giờ mình với mẹ mình sẽ đi chùa, xong rồi đi thăm bà ngoại. Sau đó thì ngày mai mình sẽ bay về Đức. Mình sẽ update lại cho mọi người sau nhé. Bye bye. Good morning mọi người. Mình đã quay trở lại Đức rồi đây, như mọi người thấy. Thì mình vừa mới tắm gội xong 11 ngày, xong mới được tháo chỉ. Xong rồi lại phải nghỉ thêm 5 ngày đến 1 tuần nữa mới được tắm. Thì hết 5 ngày là mình kiểu đi tắm luôn. Nhưng mà mình tắm ở nhà mình thì kiểu ngâm bồn các thứ nhẹ nhàng thôi ấy. Tại vì mình vẫn sợ là kiểu nhỡ có vấn đề gì. Thì xong rồi 2 ngày sau, tức là hôm nay, mình tắm một lần nữa, lần thứ 2, tắm vòi hoa sen ở nhà mình với đầy đủ dụng cụ tắm rửa của mình, sạch sẽ các thứ. Thì mình cảm thấy tốt hơn rất nhiều. Mình phải bắt đầu chăm lại da của mình, kiểu da của mình nó cũng bị stress. Khi mà mình đã lên máy bay sang Đức một cách rất là thoải mái và an toàn thì mình không còn cảm thấy mình như kiểu đang là một bệnh nhân nữa. Mình cảm thấy kiểu mình đã lành hoàn toàn rồi. Bây giờ chỉ còn là chờ đợi thời gian từ 6 tháng đến 1 năm để cho cơ thể mình nó kiểu đón nhận hai cái vật phẩm mới này. Nhưng mà vẫn chưa hết 1 tháng đầu tiên, thế nên là mình vẫn không thể xách đồ nặng được này, mình không kiểu vận động mạnh, chạy nhảy rồi các thứ được. Nhưng mà nếu mà đi lại sinh hoạt bình thường hàng ngày thì mọi thứ đều ok. Thế nên là trộm vía
mình cảm thấy rất là khỏe mạnh và vui. Mà có một cái này nữa, đấy là mình nghĩ là mình cần phải tập luyện, không phải tập luyện nặng mà kiểu tập luyện giãn cơ rồi là stretch các thứ ấy. Tại vì là mình có 2 vết thương ở đây đúng không? Có xu hướng là mình kiểu cứ khom như này. Bây giờ mọi thứ nó đã lành rồi. Disclaimer một chút là nó chưa lành nha mọi người. Nghĩa là cái vết thương ở phía bên ngoài có thể nó liền hết rồi, thế nhưng mà ở phía bên trong ấy là nó vẫn chưa lành hết đâu. Ở những cái mô cơ các thứ nó vẫn kiểu vẫn tiếp tục liên kết nối lại với nhau. Thế nên là nó chưa lành hẳn đâu. Thế nên mọi người đừng có kiểu tập cái gì nặng quá, kiểu giãn như kiểu múa ballet các thứ là không được đâu nha. Kiểu ý là mình chỉnh dáng thôi để cho nó đỡ bị gù. Kiểu như là mình có vết thương thì mình cứ khom lại rồi nó thành cái tật đấy mọi người. Thì ý mình là như thế chứ không phải là mình kiểu tập kiểu giãn hết cả người ra đâu nha. Thì mình nghĩ là mình sẽ tập kiểu giãn cơ, giãn vai các thứ. Tại vì cái dáng của mình mọi người có thể nhìn thấy là nó hay bị như này và nó rất là xấu. Thế nên là mình nghĩ là mình sẽ phải tập kiểu stretch để cho nó kiểu thẳng thớm cái con người mình lên, để mình không bị như này. Đấy, thế nên là mình sẽ thẳng người lên. Hello mọi người, đây là cái update cuối cùng ngay trước khi mình post cái video này. Hôm nay là 29 tháng 3, gần được 2 tháng kể từ ngày mình phẫu thuật. Cách đây khoảng 2 đến 3 tuần khi mình mới trở về Đức thì mình có bị nổi phát ban ở dưới cái chỗ 2 vết phẫu thuật ấy, và lan cả xuống dưới nữa. Thì nó nổi mẩn đỏ và nó rất là sần sùi và nó rất là ngứa. Rất muốn gãi thế nhưng mà mình không được gãi, tại vì nếu càng gãi thì nó càng ngứa. Mọi người biết cái kiểu phát ban mà. Thế nên là mình phải lấy cái túi lạnh để mình chườm vào thì nó sẽ đỡ ngứa ngay lập tức. Xong rồi thì bác sĩ ở Việt Nam bảo mình là có thể mình bị dị ứng với cái thuốc bôi sẹo, thế nên là mình nên đổi đi. Thì mình đi ra hiệu thuốc và mình đã mua một cái thuốc chống sẹo dành riêng cho da dị ứng, da nhạy cảm, và mình bôi. Thì cho đến bây giờ nó cũng ok rồi, nó chỉ còn lại vết thâm. Do lúc trước nó bị nổi lên thì bây giờ nó chỉ còn lại vết thâm thôi. Và mình nghĩ là chắc mấy hôm nữa thì nó cũng sẽ hết thôi. Và về cái vết sẹo thì vết sẹo của mình trộm vía nó cũng rất là ok. Nó không bị lồi, không bị lõm, không bị thâm, không bị xấu gì hết. Nó chỉ là 2 cái vết kiểu màu hơi đỏ đỏ hồng hồng ngắn từng này thôi. Và mình nghĩ là nếu mà chăm tốt thì sau khoảng 1-2 năm gì đấy nó sẽ mờ gần hết. Và mình rất là hài lòng với cái kết quả. Mình sẽ để một cái video post off ở đây. Thì như mọi người thấy nó vẫn còn khá là cao và nó vẫn còn khá là tròn, kiểu chưa được tự nhiên lắm. Thế nhưng mà sau 6 tháng đến 1 năm thì nó sẽ drop xuống và nó sẽ kiểu càng giống với cái dáng ngực thật hơn. Hiện tại thì mình đã mặc sang sport bra hàng ngày rồi chứ mình không mặc áo cố định 24/7 nữa. Nhưng mà mình có một cái đai cố định ấy mọi người, thì buổi đêm đi ngủ mình vẫn sẽ đeo cái đai cố định để nó chèn xuống như này, để cái ngực của mình nó không kiểu úp lên tận mặt mình. Thế thôi, hết rồi. Nhưng mà mọi người có thêm câu hỏi gì thì mình sẽ lại trả lời mọi người tiếp. Mọi người có thể comment ở phía dưới cho mình. Và mình rất hy vọng là cái video này đã có những cái thông tin hữu ích cho mọi người và cho mọi người được một cái nhìn rõ ràng hơn về cái quá trình làm phẫu thuật nó sẽ như thế nào. Yes, hy vọng là mọi người đã thích video này. Nếu mọi người thích video này thì hãy comment hình trái tim cho mình ở phía dưới nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều và hẹn gặp mọi người trong vlog của tuần sau. Bye bye.